Ok, chào mừng anh em quay lại với kênh Satan Gaming của mình nhá. Thì hôm nay cũng là thứ tư, thì cũng là được 3 ngày cho tất cả anh em trải nghiệm bãi xe thể thức mới anh em ạ. Đấy, thì nói chung là mình thấy bãi xe đợt này nó cũng mỗi người thì một cảm nhận riêng anh em ơi. Bởi vì mình thấy có nhiều anh em than là nó quá chán, cả ngày không ai đánh nhau. Đấy, xong thì cũng có anh em mà phải than là phải canh cả ngày. Đấy, nói chung là nó tùy theo cái lượng sức mạnh của anh em mà có trải nghiệm khác nhau nha bạn. Nhưng mà điểm trừ của nó là không còn ấy nữa nha em, không còn gọi là tính gọi là đồng đội trong server quá nhiều nha em, bởi vì ngay cả trong server thì nó cũng hiện nút khiêu chiến nha anh em nhé. Đấy, như anh em nhìn thấy này, cùng server mà nó vẫn có cái nút cướp đoạt này là thứ nhất này. Xong rồi lại còn bãi hai người đỗ thì nói chung là thì cũng ok thôi, nhưng mà nó cũng hơi khó nói nhờ. Ok, đấy, nói chung là cái bãi xe này thì anh em nào khỏe thì anh em ngồi cả ngày thì anh em cũng chán nhá. Còn anh em nào mà yếu yếu mà muốn ngồi cả ngày thì lại cũng phải đánh nhau liên tục thì là cũng chán nhá. Đấy, nói chung là như thế thôi nhá. Có người yếu có người mạnh, nhất là mấy cái bãi vàng này thì chắc là đánh nhau cả ngày luôn anh em ơi. Mấy cái bãi vàng này thì anh em cứ gọi là lực chiến thì cân cân nhau, xong rồi ác này đấm ác kia thì đấm nhau cả ngày anh em ạ. Đấy, nói chung là rất chi là vắng đầu, nếu mà anh em không canh cái thì anh em cũng mất xe luôn. Đấy, thế nên là anh em muốn yên bình thì xuống bãi bạc, bãi đồng nhá. Đấy, và có một điều thì chắc là cũng không hẳn nhiều anh em biết, đó chính là khi anh em hết cái vé đỗ xe này thì anh em xuống bãi xe đồng đỗ thì không cần ấy nhá, không bị mất vé gì nhá. Đấy, trong thời gian chờ đợi hồi vé này này thì anh em có thể xuống bãi xe đồng anh em đỗ, ok chưa? Đấy, cũng tránh bị thọt quá nhiều. Đấy, cho nên là cứ đánh nhau mạnh mạnh lên thì xuống bãi xe đồng thôi anh em ơi. Đấy, không có vấn đề gì cả nhá. Chung là bãi xe thì cái cơ chế thì nó quá là gọi là bình thường rồi, không có gì khó hiểu cả anh em ơi. Đấy, và được cái thì bãi xe này nó đúng kiểu nó boost cho mấy cái hệ mà chơi đam ấy anh em ơi. Mấy cái hệ chơi đam này tăng tấn công và đép của người chơi lên nhá. Đấy, tăng tấn công lên tận 45% anh em ơi. Đấy, đối với các hệ như cung kiếm hay là gì ấy, thì tăng 45% tấn công thì nó cũng không tăng được nhiều như cái các hệ chơi đam anh em ạ. Vậy cho thằng pháp sư mà tăng 45% tấn công nó phải khác gấp mấy lần ác cung ác kiếm tăng 45% tấn công nha bạn. Đấy, thế là những anh em thú này các kiểu này cũng đều được tăng tấn công nhá khi họ thủ. Đấy, nên là đi công là nhiều khi là hơi bị ảo diệu đấy anh em ơi, hơi bị ảo diệu đấy. Đàm cứ gọi là như mưa luôn anh em ạ. Đấy, còn cung kiếm thì nói chung là cũng chả được tăng gì, tăng gọi là tí đép thôi, còn tấn công thì cho cung kiếm thì cũng tăng thêm một chút sát thương thôi anh em ạ. Đấy, thế nó cũng chả tăng HP hay gì nhá. Đấy, tăng HP thì nó lại thành váng đầu quá rồi. Ok, đấy, có cái bút gọi là thành quả tức thì này thì anh em đỗ ở cái bãi xe VIP thì mới có nhá. Đấy, các bãi xe thường thì không có đâu. Còn có cả cái bút khắp nơi bội thu này thì như là đông đông thì là được này anh em này. Đấy, đông đông thì là được nhá, nhưng mà đây như thấy không đông lắm thì vậy. Để mình sang bãi xe khác xem nào. Cái bút đấy lúc nó hiện lúc nó không, tụ họp sôi nổi. Ok, cái bút khắp nơi bội thu này nó là cái gì nhỉ, mà hai bên này một bên có một bên không nhỉ? Thành quả tức thì này, khắp nơi bội thu này. Đấy, nó ghi mỗi người chơi nhận ấy thôi, còn ở đây thì cũng không ai nhận được cái bút đấy cả. À đây, khắp nơi bội thu. Đây là hai ác ở hai server khác nhau nhá, đều nhận được cái bút khắp nơi bội thu này. Mình thì không nhận được. Ok, 326 nhận được này. Có lẽ như là 326, đúng rồi, 326 đứng ở đây thì hơi đông này anh em này. Thế nên là sẽ nhận được nhá. Là đông ở đây là có 4 ác thôi. 1, 2, 3, 4 ác thôi. Đấy. Đúng rồi.
cần gọi là một ác anh em đứng ở giữa này nữa, và nói chung là thêm vài ác nữa đông đông vào thì mới nhận được cái bút này nhá. Đấy, cái bút khắp nơi bội thu này. Đấy, còn bên 452 này thì lại không có bút. Đấy, người đứng ngoài thì lại có bút. Ảo vãi trưởng anh em ơi. Có 2 ác 452 thôi. Ok, thì đấy, cụm anh em thì có thể nhìn tổng số lượng các ác đang chơi ở đây. Đấy, cả clone thì cả cụm mới được 100 ác thôi anh em ạ. Cả cụm là 3 server thì phải nhỉ? 3 hay 4 ấy, 4 server. 4 server nhá. Mà mới được có 100 ác. Đấy, tầm sáng này. Đấy, và chênh lệch này thì chủ yếu là anh em chịu khó đỗ hay không thôi. Tổng điểm các thành viên trong server mà. Đấy. Server 391 này thì gộp 5 server, nên là đông hơn hẳn nhá. Cũng là hơi khó nói nhỉ. Ok, nói chung là cũng không có gì đặc sắc lắm anh em ơi. Ở bãi xe mới thì bây giờ anh em gọi là cũng tính cạnh tranh nó không còn cao. Đấy. Chỉ có những anh em nào gọi là thích đánh nhau ở cái tầm trung trung thì còn đánh nhau được. Và cái đánh nhau của nó là 2 tiếng 40 phút nó mới hồi một lần. Đấy. Thế nên là đánh nhau cũng chả được thoải mái lắm. Đánh tầm 2 vé xong bắt đầu ngồi gọi là treo mõm luôn. Đấy. Nói chung là cũng thấy cơ chế đợi vé của nó là cũng hơi ấy nhá. Và khi anh em đi công bãi xe khác thì anh em cái xe này của anh em bị reset luôn. Đấy cũng là một cái điểm là làm cho anh em không muốn công. Đấy. Khi anh em reset quá sớm thì quà đây nó lại chạy lại từ đầu. Mà mấy cái xe này thì càng đỗ lâu thì nó mới càng ra quà xịn nhá. Đấy. Nên là anh em reset sớm quá thì nó lại ít ra được quà ngon. Đấy. Còn cái điểm đỗ xe này. Điểm đỗ xe này thì không quan trọng nhá. Thì ý là nó không phụ thuộc vào thời gian anh em ạ. Đấy, thời gian anh em đỗ bao nhiêu thì nó cũng cái điểm đỗ xe này nó cũng chỉ là 120 trên phút, tùy theo cái độ bút của anh em ấy nhá. Đấy, ở bên này thì 134. Đấy. Nói chung là tùy theo cái độ gọi là bút của tổng của anh em. Chứ còn đỗ lâu hơn thì nó cũng không tăng cái điểm đỗ xe nhá. Điểm đỗ xe chính là cái điểm anh em đua top đấy. Ok chưa? Thì nói chung là cái này thì nó sẽ tăng lên này. Nên tầm 6-7 tiếng bắt đầu là nó lên tận 300 mấy trên phút cơ. Đấy, nói chung là cái này thì super thôi. Còn điểm còn tài nguyên thì cũng thế, càng lâu thì nó cũng tỷ lệ ra đồ nhiều, nó càng nhiều nhá anh em nhá. Đấy. Ok. Nói chung là đánh giá qua về cái bãi xe mùa này một tí thôi anh em ơi. Đấy, nhưng mà video hơi ngắn nhỉ. Nữa bây giờ vào danh đánh nhau tí cho nó ấy nhỉ. Đấy. Anh đánh nhau thì cũng không căng lắm anh em ạ. Làm vài trận nhá. Đấy, cho anh em xem đi. Đây, kiếm vét dìu. Ok. Bật cái tăng tốc lên. Đấy. 7 tỷ tấn công à. Ok, một ác nói chung là cũng có đồ chơi, có cả cung này, dị tinh các kiểu này. Không ăn thua rồi nhỉ. Không ăn thua nha mày. Ác thú đến từ server 223. Server của Rorit thì phải. Nhìn pet là cũng hòm hòm đấy. Làm luôn trận này. Anh em gọi là chill chill ở dưới danh tông sư 1 thôi nha mày. Đấy. Mình lên bách luyện thì mình cũng hay quên đánh. Pháp sư 158m. Ok, trưởng lúc đầu thì cũng khá đau, nhưng mà về sau thì lại thấy không vào đam nữa rồi. Ok.
Một ác lỏ 157m. Chung là giờ mình cũng chả cần check chỉ số lắm anh em ơi, nhìn qua cái tấn công thôi. Tấn công mà tầm 9-10 tỷ trở lên thì bắt đầu thì áp của mình thì nó mới ngăn ngán. Nhìn tầm 7-8 tỷ là chắc là vẫn trong tầm khả năng gọi là đấm qua đấm lại anh em ạ. Đấy, có cung có báo đây. Chung là không ăn thua nhỉ. Có ác lò nữa. Ác lọ này cầm tài không. Tài không này sẽ không đủ đam giết mình rồi anh em ơi. Khả năng là cũng trôi rất nhanh thôi. Còn mỗi ác lọ yếu yếu trên này à. Đây, một ác lọ bây là căng căng kèo hơn này, 7 tỷ tấn công và 900B. Đấy, sát thương bạo hệ số liên thì 51k này. Đang ác này là không đánh được nhá. Không đánh được, nhưng mà cứ đánh trận đi xem đánh được đến tầm nào. Xong có đồ xịn không? Ui lại còn cầm lến nữa. Cầm lến thì mình đánh không qua được cái lượng hồi phục ấy. Nến này, gấu này, né tước khí các kiểu, con đà điểu này. Bụp. Ok, thua nhá. Đấy, nhìn là biết thua rồi nha mày. Ok nha mày, nói chung là một video gọi là ngắn ngắn để gọi là nên cho anh em xem giải trí xíu. Đấy, đánh giá qua về cái bãi xe với cái này đấy. Và thì cũng nhiều anh em là chắc là cũng tụ tập nhắn tin gì cho admin này, đòi lại cơ chế cũ này kia rồi, nhưng mà khả năng thì rất khó anh em ạ. Đấy, bây giờ anh em có chán thì cũng chỉ gọi là đợi nó ra chức năng mới gì đấy cho anh em PK thôi nha mày. Cái khả năng mà cập nhật quay ngược lại thì gần như là chắc là không thể rồi anh em ạ. Đấy. Ok nha mày. Thì anh em xem đây là nhớ để lại cho mình một like, một subscribe nhé. Đấy, và anh em nào cần đổi hệ fix ác hoặc là này kia gì đấy thì nhớ inbox qua mình nhé anh em nhé. Ok, chào tạm biệt tất cả anh em.